Bây giờ mình sẽ thực hiện cấu hình bảo vệ cho một website mới của cá nhân mình. Bước đầu tiên thì chúng ta sẽ khai báo tên miền này lên dịch vụ Clarity. Chọn vào nút thêm mới tên miền ở góc phía trên bên phải này. Lúc này thì sẽ xuất hiện giao diện thanh toán các gói. Bước đầu tiên thì mình sẽ nhập vào tên miền ứng với website mà cần được bảo vệ. Thì website mà mình đang bảo vệ sử dụng tên miền thẻ 27s.club. Tên miền này mình đang mua tại DNS provider là GoDaddy. Mình sẽ nhập tên miền vào đây. Ở phía dưới, Clarity đưa ra cho người dùng 4 gói dịch vụ để lựa chọn. Thì bao gồm là gói dịch vụ trải nghiệm không đồng, tiếp đến là gói Silver, gói Gold và gói cao nhất là Platinum. Số lượng tính năng được hỗ trợ cũng như là khả năng cung cấp dịch vụ sẽ tăng theo mức độ tùy theo từng gói, và Platinum là gói cao nhất. Ở đây thì mình sẽ chọn vào gói không đồng, gói mà Clarity cung cấp cho khách hàng trải nghiệm. Sau khi chọn gói thì mình sẽ chọn vào nút xác nhận gói dịch vụ ở phía dưới cùng. Như vậy là mình đã nhập vào tên miền thành công. Tiếp đến là sẽ đi tới trang cấu hình DNS của domain thẻ 27s.club của mình. Các bản ghi sẽ được tự động thêm vào và khai báo lên hệ thống Clarity. Đây, tất cả các bản ghi cùng với các subdomain của thẻ 27s.club đã được thêm vào, hoàn toàn tự động. Ở giao diện tiếp theo này thì cho phép người dùng quản lý các bản ghi DNS của tên miền. Các bạn có thể thấy là bản ghi của tất cả các subdomain đã được Clarity quét và tự động khai báo lên hệ thống. Nếu muốn thêm một bản ghi mới, ví dụ một bản ghi cho subdomain mới, thì chọn vào nút thêm bản ghi DNS ở góc phía trên bên phải này. Nhập vào một subdomain, IP của web server tương ứng. Đây mình đang thêm vào một bản ghi ngẫu nhiên. Sau khi mà đã hoàn tất thêm các bản ghi tương ứng với các subdomain theo như mong muốn, tiếp đến sẽ chọn vào nút tiếp tục ở phía dưới này. Công đoạn cuối cùng để hoàn tất khai báo cho website đó chính là trỏ tên miền về DNS server của Clarity. Thao tác này cho phép Clarity chủ động quản lý DNS cũng như là linh hoạt trong quá trình các hoạt động bảo vệ website cho người dùng. Clarity chỉ dẫn đưa ra 3 bước. Bước đầu tiên là đăng nhập vào trang quản trị của DNS provider mà người dùng đang sử dụng. Sau đó là xóa các name server. Bước thứ hai là cấu hình thay đổi name server thành tên miền DNS server của Clarity. Bây giờ mình sẽ thực hiện mẫu luôn. Đây là giao diện quản trị của DNS provider GoDaddy mà mình đã đăng nhập từ trước. Chọn vào tên miền thẻ 27s.club. Kéo xuống dưới cùng, chọn vào mục quản lý DNS. Ở phần máy chủ, click vào thay đổi. Tại đây thì mình sẽ nhập vào name server là hai tên miền tương ứng với DNS server của Clarity. Clarity đã cung cấp sẵn cho chúng ta ở đây, ở mục bước 2. Copy paste sang. Lựa chọn lưu. Quay lại giao diện của Clarity và chọn hoàn thành.